các bạn cũng có thể để lại những comment ở bên dưới để mình biết là các bạn muốn làm những cái video như thế nào nhé các bạn. Mình cảm ơn các bạn. Bây giờ thì hãy theo chân mình sẽ quay những cái kênh để cho các bạn xem. Cảm ơn các bạn nhiều. Đây chè lắm các bạn ạ. Đây có rất nhiều người đến đây, người lớn, trẻ em hay nào. Con tàu. Mình thấy con chim thì dễ thương lắm bạn.